Một ngày mùa hè năm 2015, dòng trạng thái Facebook của tài khoản mang tên Didi Brand Charter đã cập nhật nội dung con quỷ đó đã chết rồi. Tất cả bạn bè của Didi đều vô cùng hốt hoảng. Họ liên tục liên lạc với bà nhưng vô vọng. Nhiều hàng xóm cũng cố gõ cửa nhà Didi để kiểm tra nhưng không thấy ai trả lời. Linh cảm có điều không lành, mọi người báo cảnh sát và sau đó phát hiện ra thi thể Didi trên sàn nhà với rất nhiều vết đâm. Trong khi đó, cô con gái bại liệt của Didi là Gypsy thì biến mất không dấu vết. Người thân của gia đình Gypsy rất hoảng loạn bởi cô gái mang trong người vô số căn bệnh hiểm nghèo, chân bị liệt, phải thở oxy và truyền thức ăn qua ống, và tất cả mọi vật dụng cần thiết của cô bị vứt lại ở nhà. Có lẽ Gypsy đã bị bắt cóc và tính mạng đang gặp nguy hiểm. Cảnh sát vào cuộc, huy động lực lượng tìm mọi cách để truy bắt hung thủ giết chết Didi cũng như tìm lại Gypsy. Họ không ngờ rằng chỉ ít ngày sau, họ tìm thấy Gypsy đang lẩn trốn cùng người bạn trai bí mật ở một bang khác. Mọi chuyện bắt đầu vào năm Didi 24 tuổi. Bà gặp Rob Benchater, họ yêu nhau và không lâu sau đó Didi phát hiện mình có thai. Cả hai quyết định kết hôn vì không có sự lựa chọn nào khác, nhưng chỉ được một thời gian ngắn thì ly hôn ngay trước khi Gypsy ra đời vào mùa hè năm 1991. Nhiều lần cặp đôi cũng cố hàn gắn vì con nhưng không có kết quả. Cuối cùng Rod bỏ đi, để lại con gái cho Didi chăm sóc. Mặc dù Didi luôn kể với mọi người về người đàn ông tệ bạc bỏ rơi con cái vô trách nhiệm, nhưng thực chất trong suốt nhiều năm trời, kể cả sau khi Gypsy qua 18 tuổi, Rod vẫn đều đặn gửi tiền cho Didi để chăm sóc cho con gái được tốt hơn. Khi Gypsy chỉ được vài tháng tuổi, đó là khi Didi bắt đầu nói với mọi người rằng con bé mắc chứng ngừng thở khi ngủ và có thể sẽ bị chết bất cứ lúc nào. Didi nói rằng cô bé bị khiếm khuyết trong nhiễm sắc thể. Gypsy là một đứa trẻ ốm yếu với hàng loạt các căn bệnh hiểm nghèo như bệnh bạch cầu, bị suyễn, động kinh và co giật. Danh sách bệnh qua nhiều năm càng lúc càng dài và nghiêm trọng. Gypsy thậm chí phải ngồi xe lăn vì chứng teo cơ và bị ảnh hưởng thị lực, thính lực, giấc ngủ và rất nhiều chức năng cơ thể bị ảnh hưởng. Do ảnh hưởng của căn bệnh ung thư, Gypsy bị mẹ cạo chọc đầu. Cô ốm yếu phải ăn uống qua ống truyền, đeo bình thở oxy và đặt ống trong tai để điều trị nhiễm trùng. Hàm răng của Gypsy mục rữa và nham nhở, có thể là do quá trình dài phải uống nhiều loại thuốc chữa bệnh. Bản thân Gypsy suốt nhiều năm qua cũng không rõ được tuổi thật của chính mình, chỉ biết rằng trước năm 18 tuổi cô bé sẽ chết. Những khủng hoảng từ danh sách bệnh dài vô tận dần ra cũng ảnh hưởng đến Gypsy. Cô có giọng nói cao và nhõng nhẽo hệt như một đứa trẻ con. Didi nói rằng Gypsy bị tổn thương não nên trí óc của con gái chỉ bằng đứa trẻ 7 tuổi và phải tự học ở nhà vì không thể theo kịp các bạn đồng trang lứa. Gypsy không có bất cứ một người bạn nào khác ngoài mẹ. Didi là cả cuộc sống của Gypsy. Bất cứ ai nhìn vào đều sẽ thấy rằng Didi là một người mẹ tận tâm, tận lực, hy sinh mọi thứ để chăm sóc cho con gái của mình. Cũng vì vậy, hai mẹ con Didi được sự quan tâm và giúp đỡ của rất nhiều người và các tổ chức từ thiện. Họ thậm chí còn nhận được các chuyến bay miễn phí tài trợ đi Disney World. Gypsy cũng được hỗ trợ nhiều mặt để có sự điều trị và sinh hoạt tốt nhất. Dưới sự bảo vệ nghiêm ngặt của người mẹ, Gypsy chưa bao giờ được giao lưu với bạn bè và cũng không được phép yêu đương. Cả tuổi thơ và thời niên thiếu của Gypsy chỉ biết làm bạn với những cuốn sách, phim Disney và thế giới ảo online. Qua một trang mạng hẹn hò, Gypsy gặp gỡ một người tên Nicholas Codejon. Chỉ 4 ngày sau đó, hai người bắt đầu mối quan hệ lãng mạn trong suốt 2 năm trời. Nicholas là một người có tiền sử bệnh tâm thần, tự miêu tả mình mắc chứng đa nhân cách. Năm 2013, Nicholas từng bị bắt vì có hành vi thủ dâm nơi công cộng với con dao trên người. Mối quan hệ với Nicholas giống như một sự giải thoát đối với Gypsy. Cô gái tôn sùng bạn trai mình như ông chủ và làm bất cứ điều gì Nicholas muốn. Cũng từ mối tình này, Gypsy bắt đầu nhận ra được bản thân mình là ai và bắt đầu nhen nhóm ý muốn được bứt ra khỏi vòng kiểm soát của mẹ. Theo yêu cầu của Nicholas, Gypsy có vài tài khoản Facebook với những nhân cách khác nhau để hẹn hò cùng với nhân cách khác của bạn trai. Cũng như những thiếu nữ đến tuổi dậy thì, Gypsy có những tò mò và muốn khám phá về sự nữ tính trong cơ thể mình. Cô gái đã tìm được điều này ở Nicholas. Trong những bức ảnh Gypsy gửi cho bạn trai, cô gái trẻ luôn tạo những tư thế kích thích với dao nhọn và các trang phục cosplay khiêu gợi. Gypsy và Nicholas còn luôn xây dựng một kế hoạch B trong tưởng tượng rằng một ngày nào đó sẽ giết chết Didi và cả hai cùng nhau chạy trốn đến một nơi không ai nhận ra và xây dựng cuộc sống hạnh phúc. Nhưng rồi ý nghĩ ấy càng lúc càng trở nên mãnh liệt trước những áp lực bệnh tật và sự kiểm soát của người mẹ. Gypsy và Nicholas quyết định biến kế hoạch B thành hiện thực.
Vào cái đêm định mệnh ấy, Gypsy vẫn cố tỏ ra bình thường như mọi hôm. Cô và mẹ cùng nhau sơn móng tay, đùa giỡn và Didi đưa con gái vào giường đi ngủ. Gypsy hôn mẹ chúc ngủ ngon. Cô hứa sẽ luôn là một cô bé ngoan của mẹ, rồi giả vờ nhắm mắt chờ đợi tình nhân đến. Cho đến nửa khuya, Nicholas dưới sự giúp sức của Gypsy đã lẻn được vào nhà. Gypsy lúc này chạy vào phòng tắm, cuộn trọn người lại trốn và lắng nghe mọi thứ diễn ra bên ngoài. "Đừng làm hại tôi, làm ơn có ai đó cứu tôi." Đó là tiếng hét cuối cùng của Didi trước khi bị Nicholas dùng dao đâm liên tiếp đến chết. Đôi tình nhân trẻ sau đó bắt một chiếc taxi và cùng nhau cao chạy xa bay đến bang Wisconsin. Họ trốn ở nhà bố mẹ Nicholas cho đến khi bị cảnh sát bắt. Theo lời khai, Nicholas và Gypsy tối đó đã quan hệ tình dục lần đầu tiên. Mặc dù vậy, khi trả lời thẩm vấn của cảnh sát, Gypsy nhất mực tố cáo Nicholas đã cưỡng hiếp mình và bằng chứng là những dấu răng với vết bầm trên khắp cơ thể cô. Cái chết của Didi với chủ mưu là chính đứa con gái ruột mà cô từng hết mực chăm sóc và yêu thương đã gây sốc cho toàn bộ những người thân, hàng xóm thân quen của gia đình nhiều năm qua. Không ai có thể tưởng tượng được, hóa ra cả cuộc sống của hai mẹ con Didi và những căn bệnh của Gypsy hoàn toàn là những lời dối trá. Trong suốt nhiều năm trời, Didi tự dựng lên hàng tá căn bệnh của con gái. Mỗi lần đi khám đều đổi bệnh viện để không bị truy lại hồ sơ y tế. Didi nói dối tài tình đến mức ngay cả các y bác sĩ cũng trở thành con rối trong tay bà ta, đồng ý phẫu thuật và thực hiện nhiều ca can thiệp y tế, kê đơn thuốc cho những căn bệnh ảo của Gypsy. Các nhà tâm lý học xác định rằng Didi đã mắc phải một hội chứng rối loạn tâm lý có tên Munchausen by Foci (MBP). Mặc dù rất nhiều chuyên gia phản bác cho rằng đây không phải là một dạng bệnh tâm thần. Người mắc MBP sẽ luôn mong muốn sử dụng con cái mình để lấy lòng thương hại và cảm thông của người khác. Đây được xem là một hình thức lạm dụng trẻ em đặc biệt. Didi không chỉ khai thác Gypsy để được ủng hộ tâm lý, cô còn bắt con gái mình giả bệnh, uống thuốc, trải qua nhiều ca phẫu thuật không cần thiết chỉ vì muốn kiếm được tiền từ thiện. Tháng 7 năm 2016, Gypsy, 24 tuổi, bị kết án 10 năm tù giam vì tội danh giết người. Khuôn mặt lạnh tanh và thái độ bình tĩnh của Gypsy khiến nhiều người có mặt trong phiên tòa phải nổi da gà. Thực chất, ngay cả bố đẻ của Gypsy cũng không thể ngờ con gái mình hóa ra có thể tự đi đứng trong suốt nhiều năm qua. Một bộ phim tài liệu của kênh HBO mang tên Mommy, Dad and Dearest đã theo đuổi vụ án của Gypsy thông qua nhiều cuộc phỏng vấn với chính cô gái và những người thân trong gia đình đã công chiếu vào tháng 5 vừa qua, tạo nên nhiều cú sốc đối với khán giả. Erin Lee Carr, đạo diễn của bộ phim, sau nhiều lần tiếp xúc với Gypsy cho biết cô gái này có vẻ như rất thông minh, không giống như vẻ ngoài của mình. Gypsy có vẻ đã học hỏi và thừa hưởng được cách điều khiển tâm lý người khác, cũng như bóp méo sự thật, không chớp mắt từ Didi một cách nhuần nhuyễn. Erin chia sẻ, tôi cảm giác như Nicholas cũng là một nạn nhân của Gypsy bởi hắn ta là một người mắc chứng tâm thần. Khi được phỏng vấn về âm mưu giết chết mẹ mình, Gypsy chẳng ngần ngại thừa nhận rằng cô cảm thấy rất thoải mái và nhẹ lòng vì thoát khỏi sự kiểm soát của mẹ. Tôi thà bị giam cầm trong tù còn hơn phải sống tiếp tục cùng bà ấy. Tôi phải làm lại từ đầu. Tôi cảm thấy mình như được tái sinh.